Sao? Tùng đã biết lắp không? Đây là mất công à? Nó mắng thằng Hoàng không biết làm, Hoàng lại mắng Tùng không biết làm. Thế chả yêu thằng béo nó biết làm biết. Hoàng theo cách của Hoàng. Mưa thì to thật là to. Oi thật là to. Thì năm nào nó có thế thôi, nó có lúc mưa lúc nắng, có vụ đấy rồi, biết rồi. Sao cái của Hoàng sao mua rẻ thế nhỉ? Cái tút trên chạy này tút trên Hà Đông mua thì Hà Đông á, Hà Đông vẫn rẻ đấy, Hà Đông nó có cả dãy cửa hàng bán công lông, máy cày các kiểu. Đầu ngang, hồi xưa ông chú ông ấy đầu ngang độc nên ông mua đấy. Hãng nghèo hãng này kìa. chứ cũng của Trung Quốc đây. Nhưng mà cũng có nhiều hãng. Cái đầu nổ anh đã thấy cùng một loại đầu nổ đều 15 mà nó chênh nhau tiền không? Con đa đây là hang đa này. Nó khác nhau. Đấy cái đầu nổ của Hoàng hai mấy triệu đồng hồ rồi. Cái đầu nổ anh có mười mấy triệu. Đây, nó khác nhau hoàn toàn chứ không phải cái bì. Thế ông ra viện về có khỏe lên tí nào không bà? Rồi, ông tôi khỏi rồi đó. Mấy, giỏi sống được 10-15 năm nữa rồi đi Macau. Đó đấy người ta nó có cái sữa ý uống nó thay ăn nhanh. Ôi. Nó cái tiểu cầu nó nên nhanh.